Hello, xin chào các bạn nhé. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn chuyển số thành chữ trong Excel. Thì trên màn ảnh của các bạn thì các bạn thấy được rằng là mục đích của chúng ta sẽ chuyển các con số ở bên tay cột bên tay trái này thành chữ ở cột bên tay phải này. Đấy, đây, chuyển được các cái số này sang thành chữ ở bên tay phải này. Thì thông thường thì chúng ta sẽ làm như sau. Chúng ta sẽ là bằng này, hàm chuyển số thành chữ là sẽ là VND, mở ngoặc, chọn cái ô cần chuyển, đóng ngoặc và enter. Đấy, nó không ra được bởi vì là ở đây là chưa cài đặt cái hàm để chuyển số thành chữ thì nó sẽ không ra được cái dòng chữ ở đây. Đấy, nếu mà sau khi cài đặt rồi lẽ ra nó phải ra cái dòng chữ là 12.542.150 đồng ở đây này, đây chưa nhỉ? Thì bây giờ chúng ta sẽ đi cài đặt nó. Thì trước khi cài đặt nó thì giống như các phần mềm khác thôi, nó là một cái tool add-in ở trong cái phần mềm Microsoft để được cài vào cái Microsoft Excel này. Thì bây giờ chúng ta kiếm nó ở đâu? Kiếm nó ở trên Google, các bạn gõ là tool chuyển số thành chữ trong Excel thì nó sẽ ra một loạt rất nhiều các cái trang web nó hướng dẫn. Thì ở đây tôi lấy ví dụ một cái trang kế toán, một trang web kế toán nào đấy. Thì đây là một trong những cái tool mà rất là phổ thông của các bạn dân kế toán. Đấy, ai làm kế toán đều phải có tool này hết và các bạn sẽ thành thạo. Thì ở đây mình sẽ hướng dẫn những cái bạn mà nào mà chưa biết nhá. Thì ở đây họ cũng hướng dẫn rất là chi tiết này. Các bạn vào đây các bạn đọc được, các bạn đọc đi. Làm theo hướng dẫn của họ cũng được. Thế còn mình hướng dẫn ngắn gọn hơn một chút và tổng hợp hơn một chút và ứng dụng nó trực quan hơn một chút. Thì các bạn tải nó về. Ở đây các bạn bấm vào nút tải này, các bạn tải nó về, các bạn sẽ tải được về một cái file ACC Helper như này. Thì về ở máy thì nó sẽ như này. Đây, thực ra có một file zip khoảng chừng 1 megabyte này. Megabyte thì bạn giải nén ra nó được một cái thư mục như này. Đấy, thì thông thường thì các bạn sẽ nhớ lưu cái địa chỉ này. Đấy, địa chỉ này. Đấy, nhá, giải nén ra nó được các cái thư mục như này. Thì chúng ta thường hay dùng hai file, một là file ACC Helper này và file ở trong cái thư mục x64 này là cái thư mục dành cho Win 64 bit. Vì đa số là dùng Win 64 bit hết rồi. Chúng ta lưu ý là tí lát nữa chúng ta sẽ trỏ vào cái thư mục x64 này nhé. Rồi, bây giờ để cài đặt thì chúng ta sẽ quay trở lại màn hình Excel này. Các bạn vào thẻ file, các bạn vào option, các bạn vào add-in. Rồi, ở đây các bạn lưu ý phía bên dưới nó có cái ô các bạn chọn này. Manage là quản lý này, quản lý Excel add-on, add-in này. Thì các bạn chọn là Excel add-in nhá. Các bạn chọn go. Rồi, các bạn browse lên. Browse nó ở đâu? Thì các bạn lưu lúc nãy lưu nó ở đâu thì bây giờ phải trỏ vào cái vị trí đấy. Mình lưu nó ở trong này. Thì mình sẽ trỏ đây, Zapper. Đấy, các bạn nhớ chưa? Nó có chữ x64 này. Windows bây giờ đa số là 64 hết rồi, các bạn chọn x64 này, kích đúc vào nó. Đấy, nó hỏi này, file name nó đã tồn tại rồi, bạn có muốn replace không? Có. Yes, replace. Đấy. Thì sau khi bấm vào đấy thì mình sẽ chọn OK. Đấy, nó sẽ đăng ký thành công nhé. Đấy, nó ghi rõ tác giả này, Nguyễn Duy Tuân của Blueshop, cả số điện thoại của anh ấy nữa này, là anh ấy can thiệp, anh ấy viết cái tool này. Đấy. OK. Đấy. Nó sẽ kệ nó, các bạn tắt đi. Thế bây giờ muốn kiểm tra xem nó chạy chưa nhá, thì các bạn gõ này bằng VND. Đấy. Hoặc chọn chỗ này, hoặc là enter một cái. Đấy. Nó sẽ ra cái chữ cho bạn này này. Sau khi cài đặt xong rồi thì nó sẽ ra chữ cho bạn này này. Đấy, các bạn thấy chưa? Nó ra chữ này. Thế là mình kéo xuống xem nó có đúng hết không nhá.
Đấy, bạn thấy chưa? Đây nhá. Kiểm tra cái dòng này xem có đúng nhá. 12.542.150 đồng chẵn. Đấy, đúng rồi. Đến 50 đồng chẵn này. Đấy, các bạn kiểm tra. Thế như vậy là chúng ta đã cài đặt xong cái hàm và thực hành xong cái việc chuyển số thành chữ trong Excel. Ok, chúc các bạn thành công.